Chào các bạn đến với kênh bếp cô Minh. Ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng vào bếp làm món bánh chuối nướng nhé. Thường thì khi các bạn đi ra chợ hoặc vào những cái tiệm mình mua miếng bánh chuối nướng thì các bạn hay bị những cái vị mà mình không vừa ý. Đó là có thể là vị béo không đạt nè, rồi miếng bánh chuối của mình không ngọt, không thanh, không thơm. Thì các bạn sẽ tự vào bếp, mình sẽ tự làm thì món bánh của mình sẽ vừa ý mình nhé. Nói về chuối thì chuối ở Việt Nam mình rất là nhiều, nhưng mà những cái loại chuối mà đặc trưng mà mọi người hay thấy nhiều nhất đó là chuối già, chuối sứ và chuối cao. Khi làm bánh chuối thì chắc chắn mình sẽ phải chọn chuối sứ. Mình lựa những trái chuối nó chín mùi, căng mỏng vỏ, thì khi đó bánh của mình làm lên nó sẽ có cái màu rất là đẹp. Chuối này để mình làm những cái loại bánh Âu. Có dịp của mình sẽ chia sẻ những cái loại bánh Âu làm từ chuối này ha. Bây giờ thì chúng ta sẽ bắt tay vào nhé. Bắt đầu là sẽ là công đoạn mình lột chuối và ướp đường. Các bạn thấy nè, chuối khi mình mua mà nếu đúng là cái chuối xiêm đen thì thứ nhất là cái vỏ là nó phải mỏng, và trái chuối khi mình cắt ra nó phải có cái ánh vàng. Khi cái ánh vàng như vậy á thì cái chuối của mình làm nên nó mới đẹp được. Cái lượng chuối ngày hôm nay mình sử dụng để cho một ổ bánh chuối thì mình phải tính cái tỷ lệ là sau khi chuối đã lột sạch sẽ thì nó vào khoảng cỡ từ 2 kg cho đến 2,5 kg chuối nha các bạn. Sau khi mình lột ra như vậy rồi thì mình sẽ ngâm vào trong nước muối thì cái chuối của mình nó sẽ bớt cái hậu chát. Sau khi lột vỏ xong ra là mình có thể vớt ra rồi, không cần ngâm lâu hơn nữa nha các bạn. Chuối sau khi mình đã rửa xong ra như vậy nè, mình bắt đầu rắc đủ 350g đường vô đây hết luôn. Mình sẽ ráp cái phần này lại và mình để cái nơi nào thoáng mát. Đây là chuối sau khi mình ướp qua đêm. Bây giờ thì mình bắt đầu mình sẽ phải sên cái phần chuối này lên để cho nó lên, hỗ trợ cho cái màu của nó được lên đẹp hơn. Cô Minh thì thích sử dụng những cái nồi như vậy. Những cái nồi đáy nó dày thì nó sẽ làm cho cái chuối của mình ít có tình trạng bị cháy. Ở thời điểm ban đầu này thì chuối của mình nó chưa có sôi thì mình cứ để lửa lớn để cho nó sôi lên. Khi đó mình sẽ giảm lửa nhỏ lại từ từ cho cái phần chuối của mình nó được riu riu và nó sẽ đỏ cái phần chuối mình từ từ. Và nhớ đến lúc đó mình sẽ không dùng đũa mình trộn lên nữa đâu, mà mình sẽ phải lắc cái nồi của mình. Bây giờ thì mình sẽ phải ướp cái phần nước cốt dừa vô chung với lại cái phần bánh mì của mình. Ở đây là 800ml nước cốt giảo dừa, sữa đặc, trứng gà và phần bột gạo. Mình có thể thay thế bột gạo bằng bột mì cũng được, không nhất thiết là phải sử dụng bột gạo đâu nha các bạn. Cuối cùng thì mình sẽ cho cái phần bánh mì của mình vô. Các bạn nhớ là bánh mì này thì có thể ra những cái lò bánh mì, mình mua những cái bánh mì cũ người ta cũng được, và mình sấy khô thì cái giá nó cũng rẻ hơn nữa. Thì khi sấy khô như vậy mình cho vào trong bánh thì cái bánh của mình nó sẽ rút được cái lượng nước cốt dừa nhiều hơn, bánh mình nó sẽ ngon hơn. Cô Minh thì rất thích ăn bánh chuối nướng. Lúc nào cũng vậy, từ lúc còn nhỏ là chỉ thích ở nhà là mẹ đi mua chuối về để cúng ông địa. Sau khi cúng xong là chỉ canh cho chuối chín mùi lên là bắt đầu là làm bánh chuối nướng liền. Giờ bắt đầu nó sôi lên, mình sẽ cho luôn cái phần rượu rum vô đây. Khi mình mới cho rượu vô thì cái mùi của nồng của rượu nó lên rất là nhiều, nhưng mà các bạn yên tâm là lát nữa thì cái phần rượu nó sẽ thấm hết vào trong chuối và chuối của mình nó sẽ thơm ngon rất là nhiều và không còn cái mùi của rượu nữa đâu. Mình để cái màu nó cỡ như vậy và mình sẽ vớt chuối ra. Đối với cái cách rim chuối này thì các bạn lưu ý là mình cũng không quá lệ thuộc vào cái thời gian, mà mình phải canh thấy cái màu nó lên như vậy là được. Sau khi mình vớt hết chuối ra rồi thì cái phần bơ nè, mình sẽ cho vô trong cái phần nước chuối. Mình cho vô như vậy thì cái phần nước chuối nó đang còn nóng, nó sẽ làm cho bơ mình nó tan chảy ra hết. Mình sẽ đổ hết tất cả cái lượng nước và bơ vô trong cái phần bánh mì. Đó, mình cho vô hết như vậy nha. Chuối bây giờ thì bắt đầu nó còn ấm ấm rồi nè. Mình sẽ cắt, mình xếp vào khuôn nha. Thường thì khi cô Minh xếp chuối thì cô Minh sẽ lựa những cái trái chuối nào nó còn nhỏ, mình sẽ lót ở bên trong hoặc là ở dưới đáy. Còn những cái trái chuối mà to đẹp mình sẽ cắt, mình xếp ở trên mặt. Thì cái miếng chuối của mình cắt ra nó sẽ đẹp hơn nha. Cô Minh sẽ không sử dụng thớt để cắt đâu, tại vì cái chuối này của mình nó hơi mềm. Khi mình để lên trên thớt á, thì cái thớt nó sẽ làm cho cái phần chuối của mình nó sẽ dễ bị nát hơn. Một cái công thức này của cô Minh khi làm bánh chuối thì sẽ ra được một cái khay cỡ chừng 25-35. Cái phần bánh mì mà mình đã trộn với lại cái phần sữa và nước cốt dừa mình sẽ chia một nửa lên, mình đẩy nhẹ. Cái lớp bánh nó vừa đủ mỏng để che hết cái phần chuối thôi. Rồi mình cắt tiếp lớp nữa nha.
Rồi bây giờ nè, mình sẽ lấy cái nước còn lại trong cái dĩa này mình thoa hết lên trên cái mặt chuối luôn. Như vậy thì bánh chuối của mình nó sẽ thơm ngon và đẹp hơn. Đối với bánh chuối nướng thì thời gian nướng trong lò nó rất là quan trọng. Các bạn canh làm sao thời gian mình nướng khoảng 90 phút. Nhiệt độ mình nướng có thể từ 160 đến 170 cũng được. Nhưng là nhớ là mình sẽ tùy theo lò của mình nhé. Rồi bây giờ mình sẽ lấy cái khay nè, để cái khay bánh chuối của mình vô. Mình đừng có để trực tiếp cái khuôn của mình vào trong cái lò nướng nha. Phải qua một cái khay như vậy, tại vì cái bơ ở trong cái phần bánh của mình là cái dầu của dầu dừa ra nè, nó sẽ làm cái phần nước nó chảy ra, dễ làm hư cái lò của mình nha. Và bây giờ chúng ta sẽ đưa vào lò